Ang Pilipinas ay nagmamay-ari ng magandang Boracay Beach, malinis na El Nido Bay at pinaghalong kultura ng silangan at kanluran. Philippines có một bãi biển Boracay xinh đẹp, vịnh El Nido sạch sẽ và sự pha trộn giữa các nền văn hóa Đông và Tây. Du lịch không nhất thiết phải tốn kém nếu bạn biết lên kế hoạch hợp lý. Đặt vé máy bay sớm, chọn các phương tiện công cộng. Ở homestay thay vì ở khách sạn là những cách giúp bạn tiết kiệm chi phí. Ngoài ra, nhiều thành phố có vé tham quan theo gói hoặc theo ngày miễn phí, giúp bạn có thể khám phá nhiều nơi mà không tốn quá nhiều tiền. Lập ngân sách rõ ràng sẽ giúp bạn kiểm soát chi tiêu một cách tốt hơn trong chuyến đi. Maglalakbay sa Sikyas Kalita, Jostide, Bitenso ni Tela Jukevti, Vara Alentolipuja Etoktin, Javalita Jokisen Vikendi. Ang pananatili sa isang B&B sa halip na isang hotel ay isang paraan upang makatipid ng gastos. Bilang karagdagan, maraming mga lungsod ang may mga libreng pakete o araw na paglalakbay na nagbibigay daan sa iyo upang mag-explore ng maraming lugar nang hindi gumastos ng maraming pera. Sa akin kalusaryon la atiminen o taas sinua paremin valvo makostajan ay kana.